Hello mọi người, lâu rồi thì mình cũng không có video. Thì hôm nay là mình sẽ recap cho mọi người hai con, một là con vàng, hai là con gấu U. Với cái hôm thứ sáu lon farm thì nó sẽ như thế nào và có cần thiết là phải biết tin hay không. Ok, thì đầu tiên là với con vàng. Ok, với con vàng thì ok mình cũng view từ khung lớn về. Thì con vàng khung lớn là mình đang thấy là ok nó đi trong một cái kênh, nó đi trong một kênh song song. Đó, một kênh. Thì tất cả những cái ở biên, những cái mức giá ở ngoài biên này nó sẽ là những cái thanh khoản bên ngoài, những cái thanh khoản bên ngoài. Thì khi thanh khoản bên ngoài mà nó bị quét, một khi mà thanh khoản bên ngoài nó bị quét đi chẳng hạn, thì nó sẽ đảo chiều. Đảo chiều thì ở đây chưa chắc nó đã đảo chiều là đi xuống, chưa chắc nó đã đảo chiều đi xuống, nhưng mà ít nhất là gì, nó chạm vào biên là nó sẽ có một cái phản ứng. Khi nó chạm vào biên thì nó sẽ phản ứng đi xuống chẳng hạn, đi xuống hoặc đi lên giữa hai cái biên như vậy, giữa hai cái bên như vậy. Đó, thì như tuần đó thì nó sẽ đây sideways như vậy. Rồi ở đây thì hôm thứ năm, đêm ngày thứ năm thì mình đã thấy là gì, ok giá nó đã quét xuống, giá đã quét xuống. Thì nhiều bạn nó gọi đây là chóc ở trên H4 cũng được, gọi đây là một cái chóc ở trên H4 cũng được, không sai. Đấy, và mình áp dụng với cái quy tắc là gì, là mức cao thấp mạnh yếu, là mức strong high hoặc là strong low chẳng hạn. Một cái nhịp đi xuống mà nó không quét, nó không phá vỡ cấu trúc bằng một cây mà sau đó nó đi về, thì thường là gì, thường những cái đỉnh của nó, những cái mức cao của nó hoặc là những cái POI của vùng cung ấy nó sẽ không giữ được giá, và thường nó sẽ bị fail, bị xuyên qua. Thì như hôm trước ok mình cũng có một cái lệnh buy ở đây, lệnh buy ở cái khu vực này. Buy ở đây, buy ở đây thì lệnh này đã bị SL rồi, vì là mình đánh, ví dụ đánh thì ok mình sẽ tuân thủ theo SL. Khi mà SL nó fail thì mình sẽ bắt lại, chứ mình không để SL quá dài. Đó, khi mà mình bị fail một kèo thì mình sẽ về những khung bé hơn để mình đợi một cái cấu trúc để mình bắt lên, chứ không FOMO hoặc là gì không thả SL. Đó. Còn ví dụ như này mà ai em có thả SL hoặc là thêm vào đấy khoảng 1-2 giá thì ok mọi người đã có một cái lệnh buy có điểm vào khá là đẹp. Thế nhưng mà mình khuyên là không nên sử dụng cái cách như vậy, mà gì mình sẽ về khung bé hơn. Ví dụ như đây thì mình mong muốn là gì, ok giá nó lên nó chạm cái biên trên này chẳng hạn, ý là để quét liquid thêm một lần nữa, chẳng hạn. Còn mọi người có thể là sử dụng cái cách là sử dụng cái biểu đồ đường này để thể hiện là xem là ok cái mức kênh của mình thì đâu là cái mức giá đóng cửa mà nó tốt. Ví dụ như đây thì mình có thể là dịch xuống bằng cái việc là để giá cho nó quét qua hết những cái mức đóng cửa này, thì mình sẽ có là gì, ok một cái TB có thể mong đợi ở khu vực trên này. Đó, ở khu vực trên này. Rồi quay về cái biểu đồ lớn của mình. Đấy thì như trước là gì, ok nó đã quét qua cái mức này, quét qua một cái chóc của mình, hoặc là một cái cấu trúc nhỏ, ý là một cái bot và một cái cấu trúc nhỏ đi chẳng hạn. Đấy thì mình bị fail ở đây, mình không bắt được cái lệnh bài ở đây thì mình sẽ về không bé hơn, có thể là gì về M15 hoặc là gì ở M5 M1 chẳng hạn để bắt lên. Thì như hôm thứ sáu, như hôm thứ sáu thì như cái kèo này là hôm thứ năm, ở đâu ta, thứ sáu ngày mùng 6 đúng không, hôm qua. Ok thì ban đầu ấy là gì, mình cũng cho nhóm là buy limit một vùng rồi. Đây, limit một vùng đây, ở cái POI trên này thì nó sẽ như thế này, mình sẽ có một cái khu vực. Ok đây, rồi chạy thêm một đoạn nữa nhá. Ok rồi, đến đây thì sao, ok ở M15 thì mình chưa thấy là nó có chóc hay là nó có một cái gì cả, nó mới đang có là gì, nó mới đang phản ứng lại với cái vùng cung ấy thôi. Đó, còn về không bé hơn, ví dụ như M5, M5 mình cũng chưa thấy cái sự rõ ràng gì cho một cái phản ứng đẹp để mà bắt được. Đó, thì cái phát limit đầu tiên là mình limit ở M5 vì là những cái khu vực bay ấy, nó khá là nhiều nến. Đó, thì như ở đây M1 khi nó vừa quét SL thì bắt đầu là gì, nó tăng lên bằng cái việc là phá vỡ thằng cung cuối cùng này. Mình có cái thằng cung cuối cùng ở đây, ok chưa. Đấy thì bắt đầu là giá nó lên nhưng mà nó phản ứng,
phản ứng chạm vào POI rồi xuống, rồi bắt đầu là đến đây nó mới bắt đầu là thực sự là bay lên. Đó, bay lên vào cấu trúc. Đó thì đây là một cái vùng, đây là một cái vùng khu vực giá khoảng là gì 26,9, 126.9. Đó thì đây là một vùng. Rồi tiếp theo nó lại tiếp tục có tăng tiếp lên bằng cái việc là gì, mình sẽ đợi chờ nó phá vỡ cấu trúc tiếp theo. Đó thì đến đây nó bắt đầu là gì, nó phá vỡ cấu trúc, đấy. Thì khi nó phá vỡ cấu trúc rồi thì mình lại có một cái POI nữa, đó như thế này. Đó mình sẽ lấy, vì là bây giờ ấy, thực ra bây giờ bóp về M1 thì cái tỷ lệ nó trượt sẽ khá là cao hơn. Ví dụ như mọi người bóp về những cái vùng bé như này thì có thể là gì, nó sẽ trượt. Đó, nên là gì, mình cứ lấy cái cây thể hiện cho cái nhịp sập cuối cùng nó rõ ràng, thì bây giờ mình lấy cái POI đấy, được chưa? Đấy thì đây là M1. Đấy. Thì mình có một cái POI rồi, đây nó có imbalance, nó phá vỡ cấu trúc rồi. Trước đó thì sao? Trước đó là xem nó quét thanh khoản hay chưa. Thì đây nó một cái mức EQL nhỏ, và nó đã bị quét qua. Thế thì đây là cái bay ở gì? Đây là trên M1. Rồi, mình có thể tăng lên M5 chẳng hạn để mình check. Đó, tăng lên M5. Thì M5 ở đây. M5 nếu mà mọi người lấy ấy, thì nếu mà không bóp nhá, không bóp thì cái cây tiếp theo này nó đã giảm thiểu rồi, cái imbalance ấy nó đã giảm thiểu rồi, nó đã giảm thiểu rồi. Nếu mà mọi người lấy thì lấy lên cây trên này, vì đến cây này nó mới còn imbalance một tí cơ. Rồi cái cây tiếp theo vẫn là nó lại xuống, nó xử lý cái vùng của mình. Thì thôi, ok. Đây, ví dụ mình sẽ lấy lại cái vùng H1 như này, M1 như này. Thì đây là mình có một cái nhịp dâu test nhưng mà không chậm vào POI, thì có thể là sẽ là inducement. Đó. Và gì? Lệnh đầu tiên limit của mình thì đã không khớp. Không khớp. Rồi. Tiếp tục mình lại có là nó liên tục nó tăng lên, nó phá vỡ cái cấu trúc của M1. Nó liên tục nó tăng lên, nó phá vỡ cấu trúc M1. Đây. Nó liên tục nó cứ tăng lên và phá cấu trúc của M1 chẳng hạn. Đấy thì câu chuyện là gì? Mình lại bắt đầu mình quay về mình tìm những cái vùng POI bằng cái việc là gì? Phá vỡ cấu trúc. Đấy, thì khi phá vỡ cấu trúc thì mình sẽ quay về mình tìm là gì? Cái bay nào gây ra cái sự phá vỡ cấu trúc đấy. Thì với M1 mình có rất là nhiều những cái vùng như thế này. Thì những cái bay này ok, nó mạnh, nó phá vỡ cấu trúc, nhưng mà vấn đề là gì? Trước đó nó không quét thanh khoản. Thì mình sẽ không ưu tiên. Thì cả M1 thì cái khu vực này thì nó không thể hiện rõ ràng bằng cái việc là rất là nhiều lên nhỏ, nó không có dứt khoát, nó không có thể hiện dứt khoát cho một cái nhịp tăng. Thì mình sẽ tăng dần 5 frame lên, ví dụ như M5 để xem là ok M5 nó có cái gì ở đây. Thì M5 mình cũng có là gì, nó phá vỡ cấu trúc này, cả swing, cả cấu trúc con này. Đấy thì bắt đầu là để lại rất là nhiều imbalance các thứ đúng không? Thì có thể bóp, mọi người bóp nhá, thì sẽ bóp như thế này. Ok. Đấy, thì có thể là nhiều bạn sẽ bóp như thế này, làm một vùng của mình. Đấy, làm một vùng của mình. Nhưng mà sao? Mình thấy ở đây là gì? Cái kèo M15 đây, M30. Đó. Nó khá là khó đúng không? Thì một cái order flow của mình đó là cả một cái khu vực này. Tức là cả một cái order flow của mình như thế này ở trên M5. Thì M5 này mình vẫn cảm thấy nó không được đẹp lắm, thì mình lại tăng tiếp lên. Ví dụ như M30 hoặc là M15 để xem nó có cái gì. Thì nó vẫn là gì? Nó vẫn là một cái order flow ở M15 ở đây. Và bóp thì mình sẽ có một cái vùng như thế này. Đó, đây là một cái vùng cầu của mình. Một vùng cầu của mình sẽ như thế này. Vùng cầu. Rồi. Vùng cầu này thì sao? Ok. Nó cũng tăng lên, nó phá vỡ cấu trúc. Rồi là gì? Nó cũng thể hiện cho cái việc là có quét thanh khoản nhỏ ở đây. Có quét thanh khoản nhỏ ở đây. Đó. Như ở đây ấy, M15 thì mọi người có thể là không nhìn quen thì có thể là không nhận ra, nhưng mà đây sẽ là một cái đáy, một cái đáy của cái khung bé hơn. M15 thì nó không thể hiện cho một cái đáy đâu. Ok. Đấy, những cái khung bé hơn này nó sẽ là gì? Nó sẽ là một cái mức thấp hoặc là một cái đáy chẳng hạn. Đấy. Và nó bị quét. Nhưng mà một thì nó quét rồi thì không nói. Mình đang phân vân những cái việc là lựa chọn POI nào để mà sử dụng, để mà dùng. Đấy thì như M15 mình bóp về thì mình sẽ lấy cái cây doji ở trong này, ý là lấy cái vùng cầu từ cái dâu thấp nhất của đáy. Đây, nếu mà lấy thì phải lấy cây dưới này.
dâu thấp nhất đến cây gì, ở cây giá đóng cửa của cây đến giảm cuối cùng, đúng không? Giá đóng cửa cây giảm cuối cùng đây nó sẽ như này. Thì đây là cái vùng 1,15. Thì mình vẫn cảm thấy nó không nó không đủ tự tin. Ok, tăng tiếp lên M30 thì nó rõ ràng cho mình là một cái OB rồi. Đó, nó rõ ràng cho mình là một cái OB. Đấy thì mình sẽ sử dụng cái gì? Sử dụng cái cây OB này để làm cái vùng của mình. Đó, sử dụng cái cây OB này để làm cái vùng của mình. Thì mình cũng có một cái plan lên cho mọi người. Đấy là như thế này. Đây. Đó, M30 ở đây là cái cây đen, từ lấy cả cái vùng cầu ấy. Đấy, lấy cả cái vùng cầu đấy. Sẽ như này, mình sẽ xóa hết những cái vùng này đi. Đấy, thì là dâu thấp nhất này đến giá đóng cửa của cây đến giảm cuối cùng. Đấy, thì mình sẽ có là một cái vùng ở đây và mình sẽ setup một cái lệnh limit ở đây. Lệnh đầu tiên thì đã miss rồi. Đấy, còn đây là lệnh thứ hai. Được chưa? Đây là lệnh thứ hai. Vì đây là gì? Một cái vùng bay, một cái vùng cầu mà phá vùng cung, phá cung đối diện. Ví dụ như đây nó phản ứng rất là nhiều, phản ứng ở đây là bắt đầu là đạp xuống này, đến đây đạp xuống tiếp này, đến đây thì bị xuyên qua, thì có nghĩa là đây là một cái vùng cầu mà phá vỡ vùng cung đối diện. Thì nó sẽ mạnh và mình sẽ được sử dụng, sẽ sử dụng để làm cái NG của mình. Rồi thì NG đã có, vậy TB thì ở đâu? Thì quay lại H4. Lúc đầu mình đã nói là gì? Nó đang đi trong một cái biên này. Thì tất cả những cái khu vực bên ngoài hai cái đường TR hoặc là hai cái đường kênh này nó sẽ là gì? Ở cái mức thanh khoản bên ngoài. Thanh khoản bên ngoài. Đấy, thì ok, TB kịch mình sẽ lên đến trên cái biên này, hoặc là gì? Ở trên cái đỉnh này. Để nó quét qua cái đỉnh cũ này. Đấy, để mong muốn là nó quét qua cái đỉnh cũ này. Đấy, và gì? Nếu mà an toàn nữa thì nếu mà ai mà quay cái phát xuống này nó là chóc, đúng không? Thì đây là một cái gì? Một cái bay gây ra chóc. Một cái bay gây ra chóc. Mọi người bóp thì có thể là bóp xuống cái dâu của cái cây này. Đó. Còn nhiều người thì sẽ lấy này thôi, cứ lấy như này đi. Thì TB gần của mọi người sẽ ở cái khu 1748. Đấy, 1748. Nếu mà đây thì kèo của mình cũng được 3,5R. Nó rơi vào khoảng 14 giá. 14 giá rồi. Đấy, còn tham nữa thì ok trên đỉnh này. Trên đỉnh này. Tham nữa thì ok. Qua đây một tí nhưng mà thực ra là không cần thiết, cứ đỉnh cũ đã. Đây là nên đến đây là hạnh phúc lắm rồi. Đó. Rồi. Thì kèo của mình ở M30 và sau đó là mình sẽ chạy. Ok, giá nó xuống. Đầu tiên này, mọi người mà áp dụng được những cái kiến thức mà mình đã chia sẻ đó là gì? Một pha không bot được. Đầu tiên là không có bot này. Xong là xuống đúng không? Thì ở đây á, về khung bé thì ở đây nó đã có một cái bot rồi. Bot là M1 rồi. Bot M1. Nhưng vấn đề là gì? Nó không bot tiếp. Thì đầu tiên cái mức này sẽ là một cái mức indu của mình. Tiếp theo nữa là gì? Một cái phát test tiếp theo, nhưng mà vấn đề là nó không chạm vào POI, nó không chạm vào POI. Thì ok, đây sẽ là cái indu thứ hai, IDM thứ hai của mình. Đấy, và khi là gì? Indu thì nó bằng với thanh khoản. Một khi mà nó đã quét thanh khoản rồi thì cái POI của mình nó sẽ khá là ok, khá là tốt để setup một cái lệnh buy lên được. Ví dụ như ở đây mà như ban đầu ấy, mọi người mà lấy cái POI ở M15 này là cũng ok. Đấy, khi mà mọi người mà buy ở M15 và rig theo cái POI này thì cái kèo hiện tại mong muốn của mình sẽ là 7R, đúng không? Nếu mà mình đánh theo cái POI thứ hai, POI bóp ở M15 thì mọi người đã có là bao nhiêu? 14R, gần 15R rồi. Đấy, ok. Thì mình cứ lấy lại cái point ngoài này. Đó. Thì mình đã có là gì? Cũng khoảng là 8R rồi, cũng khá là nhiều, không đến nỗi. Đó. Thì như ở đây là giá nó đã về và nó chạm vào cái POI của mình. Đấy, đã chạm vào cái POI của mình và bật lên, đúng không? Bật lên. Rồi. Bật lên thì nếu mà ai mà không limit được ấy, thì mọi người lại bắt tiếp theo CE bằng cái việc là gì? Ok, đợi chóc hoặc là đợi một cái phá cú trúc. Ban đầu thì bao giờ cũng chóc trước rồi.
Chóc bao giờ cũng đến đầu tiên rồi. Đấy, thì bắt đầu là gì, đến đây mình có chóc và thì bắt đầu là gì, mình sẽ có những cái vùng để mình vào lệnh. Đó. Thì mọi người là gì, vẫn có thể là gì vào lệnh tiếp tục được khi mà không limit được phát đầu. Đó. Rồi nếu mà một phát chóc nó không đủ uy tín thì sao, mình đợi một phát bot tiếp theo. Mình đợi một phát bot tiếp theo. Đấy, thì ở đây cái POI của mình này nó không có quét thanh khoản đằng trước thì nó khá là nguy hiểm, nên là cứ lấy cả vùng. Cứ lấy cả vùng. Đó, cứ lấy cả vùng. Rồi nó lại bot tiếp. Bot tiếp thì mình sẽ check là xem là ok, cấu trúc có được xác nhận hay chưa, bằng cái việc là gì, ví dụ như nó bot tăng này thì nó đã được phải là một đỉnh hay chưa, thì phải xem là gì, xem là cái mức thấp của nó bị quét hay chưa. Thì mức thấp của nó ở đây nó chưa hề bị quét, đúng không, thì đây sẽ không được tính là đỉnh, mà mình phải đợi những cái đỉnh cao hơn. Đợi những cái đỉnh cao hơn rồi là lại check tiếp những cái mức thấp. Cứ liên tục như vậy thì mình sẽ có là gì, một cái luồng đặt hàng, ý là đánh theo order flow ấy, thì mình sẽ có một cái luồng nó liên tục như vậy. Đây là gì, mọi người có thể là trượt limit nhưng mà mọi người có thể bắt xe được thoải mái, không có gì là phải sợ, phải đắn đo về cái việc là không bắt được hoặc là bị mít kèo. Rồi thì giá nó đã tăng lên khá là nhanh. Tin nó ra là nó dựng một cây lên luôn. Và nếu mà ai mà TB ngắn ở cái khu 48 này là đã TB rồi. TB trong một cây M30, một cây M15, một cây M15 mà đã dính rồi. Đó. Rồi, còn cái TB mức trên cao của mình này, ý là mình mong muốn là gì, nó sẽ lên, nó quét cái mức cao nhất của mình. Mong muốn là nó sẽ cao mức của mình. Đấy, và gì, giá nó đã giật lên và nó đã quét cả cái, nó đã chạm cả vào cái kênh của mình cơ. Cái kênh thì cái này thì không phải ứng dụng trong prediction đâu nhá. Mình chỉ dùng cái kênh để mình nhận biết được đâu là thanh khoản bên trong và thanh khoản bên ngoài thôi. Đấy, và đây là cái mục tiêu của mình. Và cái kèo buy là đã TB như vậy. Thì đấy là cái cách vào lệnh với con vàng và với lon farm, với tin. Đấy, nên là mọi người là gì, chơi mỗi người một phong cách, nhưng mà với SMC, với bản thân mình thì mình sẽ không quan tâm đến tin. Tin nó chỉ hợp thức hóa cái đường đi của giá thôi, chứ còn không liên quan. Cái việc mình đọc tin ấy, mình không đọc đâu. Tin bọn cá nó mua hết từ lâu rồi. Ai mà có tiền ấy thì mọi người thuê tin mà đánh 40k một tháng gì hay là gì đấy mình không biết, không nhớ rõ, nhưng mà nếu mà mọi người thích đánh tin thì phải thuê. Còn chỉ xem trên Forex Factory không thì nó không hiệu quả. Nó không hiệu quả. Thế thì đây là một cái recap về vàng. Rồi video tiếp theo mình sẽ recap về GU. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Mọi người thấy hay thì cho mình xin một like, cũng như là có ý kiến gì thì hãy comment bên dưới. Mình rất là muốn nghe những cái lời ý kiến của mọi người để giúp cho cái phương pháp hoặc là cái phong cách trade như này nó hiệu quả hơn, hoặc là có một cách giải thích nó dễ hiểu hơn đối với mọi người, đối với các bạn đang quan tâm đến cái phong cách giao dịch theo SMC và theo trạch trắng như này, không indie. Ok, cảm ơn mọi người.